Nâng mũi cao vút chưa đầy một tuần đã đi dự đám cưới ma sâu, Linh Ly vừa bước vào khiến khách mời không nhận ra, tưởng cô gái Tây nào tới dự. Chiều tối 6 tháng 11, đám cưới của nhạc sĩ ma sâu đã diễn ra tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Có mặt tại đám cưới là dàn sao đình đám như Ami, Bray. Ngoài ra còn có sự góp mặt của dàn streamer nổi tiếng như Độ Missy, Semesis. Dàn khách mời diện trang phục theo tông trắng, đen đến tham dự. Trong đó, Liên Bình Phát sẽ giữ vai trò làm MC cho chương trình. Hai mỹ nhân đình đám là Ami và Xoài Non đọ sắc, tạo nên bữa tiệc visual đình chóp tại tiệc cưới. Là nhân vật chính, cô dâu chú rể trao nhau nụ hôn ngọt ngào trong sự chứng kiến của khách mời. Cả hai đã có khoảng thời gian dài bên nhau trước khi chính thức về chung một nhà. Ma Sâu cùng vợ tổ chức tiệc cưới ấm cúng, chỉ vài người thân thiết đến dự. Cả hai khoe vẻ xứng đôi trên lễ đường. Linh Ly lộ diện hậu công khai tân trang mũi. Ở góc cận, Linh Ly không bị dìm nhan sắc. Dưới bình luận, khán giả đã để lại nhiều lời khen có cánh cho Linh Ly. Ôi xinh quá, nhận không ra. Nhìn tây quá. Linh Ly dễ thương lắm nha, xinh đẹp lễ phép gần gũi lắm. Cũng không ít comment động viên nữ ca sĩ đã cố gắng rất nhiều để có được ngày hôm nay. Mong chị thành công.